Chào mừng các bạn đã quay trở lại với hành trình săn tìm quái vật qua bản đồ vệ tinh. Lần này, mục tiêu của chúng ta là 4 sinh vật dị dạng bước ra từ những cơn ác mộng của Dr. Nowhere. Chúng đang ẩn nấp ngay tại các tọa độ đời thực trên Google Earth mà không ai ngờ tới. Hãy chuẩn bị tinh thần, chủ động xoay góc nhìn 360 độ trên màn hình để cùng mình truy vết chúng dưới mọi góc cạnh nha. Tọa độ đầu tiên dẫn chúng ta đến một vùng nông thôn hẻo lánh tại nước Pháp. Radar định vị đang quét qua một khu đất canh tác trống trải được bao quanh bởi các tua bin gió hiện đại. Hãy cùng mình thâm nhập sâu xuống tọa độ này ngay nhé. Chúng ta đã tiếp cận thành công vị trí đầu tiên dưới bầu trời đầy mây âm u tại nơi đây. Các bạn hãy chủ động xoay màn hình xung quanh để quan sát toàn cảnh cánh đồng này cùng mình nhé. Mọi người có nhìn thấy một cột tháp đá đen sắc nhọn đang đứng sừng sững giữa cánh đồng kia không? Đó chính là Obelisk of Enlightenment, hay còn gọi là trụ đá khai sáng, một thực thể cực kỳ tà ác của Dr. Nowhere. Khác với những quái vật thông thường, cột đá này mang một gương mặt người nhợt nhạt bị cuốn chặt trong lớp màng đỏ như máu. Truyền thuyết kể rằng bất cứ ai nhìn thẳng vào đôi mắt trống rỗng của nó quá lâu sẽ bị khai sáng tâm trí theo một cách điên loạn, khiến họ không bao giờ có thể quay lại cuộc sống bình thường được nữa. Những sợi rễ gai khô héo vươn ra xung quanh như đang cố gắng dò tìm và thao túng tâm trí của chúng ta từ xa đấy. Điểm dừng chân tiếp theo nằm tại một tọa độ vô cùng khắc nghiệt kề sát vịnh Kramsi của nước Nga. Bản đồ vệ tinh đang chỉ ra một vật thể cao bất thường đang dịch chuyển trên mặt hồ đóng băng. Hãy cùng mình hạ cánh xuống đây ngay bây giờ. Mặt băng lạnh lẽo của hồ Baikal đã hiện ra rồi mọi người ơi! Giữa không gian hoang vu trắng xóa này, các bạn hãy vuốt màn hình 360 độ thật cẩn thận để cùng mình truy tìm dấu vết lạ nào. Mọi người có thấy khối kiến trúc kỳ dị đứng sừng sững giữa hồ băng kia không? Đó chính là House Walker của Dr. Nowhere, một ngôi nhà cổ kính di chuyển trên những chiếc chân khẳng khiu như chân nhện. Thực thể này chuyên lang thang nơi hoang vu và giả dạng làm nhà, thường để dụ dỗ những ai tò mò bước vào trước khi khóa chặt cửa và tiêu hóa họ bằng cơ quan sinh học đáng sợ ẩn sau lớp tường gạch. Tiếp tục hành trình, radar định vị đang khóa mục tiêu tại một tọa độ tuyệt mật ngoài khơi Vương quốc Anh. Camera Google Earth đang hướng xuống một vùng nước nông, nơi có những pháo đài thép rỉ sét từ thời Thế chiến thứ hai. Hãy cùng mình thâm nhập xuống đây ngay thôi. Chúng ta đã tiếp cận được tọa độ thứ 3, đang trên một chiếc tàu nhỏ giữa vùng biển lạnh giá. Các bạn hãy xoay góc nhìn xung quanh để quan sát toàn cảnh khu vực này cùng mình nhé. Mọi người có nhìn thấy một chiếc tàu chiến bọc sắt đang đứng sừng sững trên những chiếc chân sắt rỉ sét phía trước không? Đó chính là Het Ali, cỗ máy chiến tranh sinh học đáng sợ của Dr. Nowhere. Điều kinh hoàng là con tàu này hoàn toàn không có người lái. Nó tự vận hành như một thực thể sống, liên tục bò qua các vùng nước nông để săn lùng những con thuyền nhỏ đi lạc, nghiền nát chúng để hấp thụ sắt vụn và nhiên liệu, tự nuôi sống chính mình. Tọa độ thứ 4 dẫn chúng ta quay trở lại nước Anh, nhưng là một khu vực hoàn toàn cô lập thuộc thành phố Hastings. Hệ thống định vị đang khóa mục tiêu xuống một trạm radar bị nhiễu sóng nặng nề giữa đêm khuya. Hãy cùng mình thâm nhập xuống đây ngay nào. Chúng ta đã tiếp cận thành công vị trí cuối cùng rồi. Mình đang đứng ngay giữa bãi đất trống của thành phố Hastings vào lúc nửa đêm. Mọi người hãy nhanh chóng xoay điện thoại xung quanh góc nhìn 360 độ này để cùng mình truy tìm tung tích của thực thể bóng đêm cuối cùng ngay bây giờ nhé. Mọi người có nhìn thấy một bóng đen khổng lồ đang đứng sừng sững ở phía xa sau hàng cây kia không? Đó chính là The Doctor,
hay còn được biết đến với cái tên Hatman, gã đàn ông đội mũ hắc ám của Dr. Nowhere. Sinh vật này có thân hình đen ngòm cao hàng trăm mét, đội một chiếc mũ rộng vành và mọc ra vô số những cánh tay dài ngoằn ngoèo như nhánh cây khô. Người ta nói rằng nó luôn xuất hiện âm thầm trong bóng đêm để gieo rắc những cơn ác mộng tồi tệ nhất vào tâm trí con người. Vậy là chúng ta đã cùng nhau thám hiểm qua cả 4 tọa độ đáng sợ ngày hôm nay. Hy vọng trải nghiệm thực tế ảo này đã mang lại cho các bạn những giây phút hồi hộp và thú vị. Nếu mọi người muốn mình tiếp tục làm thêm các video truy tìm quái vật như thế này, hãy ủng hộ mình bằng cách bấm like và nhấn nút đăng ký nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở tọa độ tiếp theo.